Cái chủ đề ngày hôm nay đó là cái xuất khẩu lao động đi Canada. Vậy thì cái câu hỏi thứ nhất là thực hư xuất khẩu lao động Canada. Nghe nói Covid thì thất nghiệp rất là nhiều, vậy thì tại sao lại còn phải tuyển lao động nước ngoài? À, điều kiện để có visa lao động là gì, quyền lợi của người lao động là gì, và liệu có những cái cơ hội để có PI không hay không, và cái mặt trái của cái chuyện này là gì, có những cái gì cần phải để ý hay không ha? Có xuất khẩu lao động Canada hay không? Thực sự thì nó không có những cái chương trình như mọi người hay thường nghe về Nhật hay là Hàn Quốc, đó là những cái đất nước mà Bộ Lao động Thương binh Xã hội của mình, đúng không, có những cái chương trình hợp tác với các quốc gia đó và gọi tên nó là xuất khẩu lao động, ví dụ đi Nhật hay đi Hàn. Những cái bên đưa người lao động đi xuất khẩu thì theo mình được biết là họ phải có những cái đăng ký, nói chung cũng rất là nhiều quy trình đối với Bộ Lao động Thương binh Xã hội của Việt Nam mình thì mới có thể đưa người lao động đi nước ngoài để xuất khẩu lao động ở Nhật hay Hàn. Thì với Canada thì nó hơi khác một chút. Canada thì họ cũng có một số cái chương trình hợp tác với một số quốc gia lao động theo mùa vụ để mà đưa người lao động qua Canada, nhưng họ không có chương trình đó với Việt Nam nha. Vậy thì ngoài những cái quốc gia đặc biệt đó thì muốn sang lao động Canada thì cần phải có những cái điều kiện gì ha? Muốn tuyển dụng người lao động ở nước ngoài ha, thì người ta phải đạt một số cái điều kiện chứng minh là gì, tôi đã cố gắng tuyển dụng ở bên Canada nhưng mà không tuyển được với cái vị trí như thế, với cái mức lương như thế đó. Thế thì cái quy trình đó về Việt Nam mình hay dùng cái từ gọi là LMIA, thì đâu là một cái giấy phép, tên viết tắt của tiếng Anh á là LMIA, tức là Labor Market Impact Assessment, tức là doanh nghiệp mà muốn tuyển dụng lao động ở nước ngoài á, thì họ phải đảm bảo rằng là cái việc tuyển dụng đó nó không ảnh hưởng đến lao động tại địa phương. Ở đây trong cái livestream ngày hôm nay thì mình chia sẻ riêng về cái lao động phổ thông nhiều hơn ha, nhưng mà cái phần này thì nó cũng tương đồng với những cái bậc cao hơn. Thế thì với cái giấy phép đó thì mới có thể tuyển bạn, một cái người Việt Nam, để qua làm việc. Chứ nếu không á, thì ví dụ như là Chuyên đi, ví dụ Chuyên muốn là đưa cậu của Chuyên hay là anh của Chuyên hay là em của Chuyên hay là người thân của Chuyên ở Việt Nam, vậy thì ngày mai Chuyên ra mở một công ty để mà đưa người qua, bất kể là công ty mới có 3 ngày và chưa hoạt động hay là rất là yếu ớt, vậy thì chắc chắn là chính phủ Canada họ phải kiểm soát cái việc đó. Câu hỏi thứ hai là điều kiện của người đi lao động ha, là gì, họ phải đáp ứng những cái điều kiện ghi ở trên cái LMI đó. Ví dụ như là cần có bằng cấp 3 thì bạn phải có bằng cấp 3, còn nếu không ghi thì không sao, bạn không cần có bằng cấp 3, cấp 1, cấp 2, mình vẫn có những khách hàng đậu visa bình thường nha. Hay là họ nói là bạn cần có một chút tiếng Anh để giao tiếp, thì bạn cần phải có một chút tiếng Anh để giao tiếp, nhưng mà thông thường bạn để mà đi lao động phổ thông thì bạn không cần IELTS gì cả, và đa phần các công việc thì bạn sẽ không cần phải có Anh văn luôn, nhưng mà thỉnh thoảng có một số công việc họ yêu cầu bạn một chút kinh nghiệm, một chút hay nhiều chút gì đó thì họ sẽ ghi rõ là bao nhiêu năm kinh nghiệm như thế nào đó thì bạn phải tuân thủ theo đó. Có một số anh chị thì cũng có nói với mình là em thấy người ta mua bằng IELTS á, cái đó là một cái chuyện không bao giờ nên làm. Bởi vì sao? Bởi vì khi mà mình đến cửa khẩu, đúng không, trên cái LMIA nó ghi là bạn phải có tiếng Anh, nhưng mà đến cửa khẩu anh chị không nói được câu nào, bởi vì anh chị mua bằng hay là làm bằng giả hay là hồ sơ giả gì đấy, thì nó sẽ lộ ngay ở cái thời điểm ở cái cửa khẩu đó. Chưa kể là tâm lý lúc đó là hoảng hốt rồi, mặt xanh lét rồi, và lúc đó cái khả năng bị đưa về ngược trở lại rất là cao. Thế mọi người cũng đừng quên là có visa chỉ là để ra khỏi Việt Nam thôi, chứ không có nghĩa là bạn được nhập cảnh. Đời nhập cảnh á là CBSA, tức là cái cửa khẩu, cái viên chức tại cửa khẩu là người cuối cùng quyết định cho bạn nhập cảnh và cho bạn bước vào Canada. Và sau khi bạn được qua cái cửa đó rồi, bạn mới được cấp cái work permit đó. Nhưng mà lưu ý một việc, đó là bạn chỉ được làm việc cho cái chủ lao động mà ghi tên ở trên cái LMIA đó mà thôi, bạn không được làm việc trong cái chủ lao động khác. Thì nghe là Covid á, thì thất nghiệp rất là nhiều, vậy mà tại sao thì lại phải tuyển người nước ngoài? Thất nghiệp thì nước nào cũng có, đúng không? Và chắc chắn Covid thì nó gây ra nhiều cái tình hình thất nghiệp hơn, đó là điều chắc chắn. Tại sao mà Canada vẫn cho phép tuyển người lao động nước ngoài? Bởi vì thực sự là vẫn có cái sự thiếu hụt. Lý do tại sao lại thiếu hụt? Thứ nhất là dân số Canada so với cái quy mô thì mọi người cũng biết rồi là nó ít, đúng không? Đất nước rộng lớn như thế nhưng mà dân số cũng chỉ gấp Việt Nam có vài lần thôi. Và cái thứ hai là dân số họ có cái tình trạng là già hóa. Cái thứ hai là gì? Là cái chính sách phúc lợi xã hội mọi cái bên này rất là tốt. Mình biết có những cái người mà họ đi làm, không kể là Covid hay không nha, cũng thường đi làm khoảng một nửa năm, bởi vì có những cái lĩnh vực mà nó chịu ảnh hưởng bởi mùa vụ đó. Cái doanh nghiệp họ làm cũng chỉ hoạt động khoảng nửa năm hoặc là hơn nửa năm một chút thôi, họ có thể nộp những cái trợ cấp thất nghiệp đó. Trợ cấp đó nó cũng ngang, nó cũng xem với cái mức lương khi họ đi làm 8 tiếng một ngày, làm full time đó. Hoặc là có những cái bên này ví dụ họ có con cái chẳng hạn, thì chính phủ cũng hỗ trợ tiền nuôi con khoảng 400 mấy đô một con. Thì có những bà mẹ họ quá bận rộn, họ không có ông bà như ở Việt Nam mình, gần như đó là một cái công việc full time của họ rồi đấy. Cho nên là việc thất nghiệp thì thất nghiệp, nhưng mà chủ doanh nghiệp vẫn không tìm ra người, vẫn có những cái công việc mà không tìm ra người. Thế thì những cái công việc nào không tìm ra người thì nó thường tập trung ở một số cái nhóm ngành nghề nhất định. Đó là gì? Đó là những cái công việc nhiều nha, là bên lĩnh vực về nông nghiệp là nhiều, hay là những cái xưởng đá đó, hay là về bên khối văn phòng thì cũng có một số công việc cũng có, ví dụ như là về giữ sổ sách kế toán, hay là gọi là office admin, mình nói ví dụ như thế.
một số cái nghề nghiệp khác nữa, nhưng mà cái vị trí cao thì nó sẽ ít hơn. Đó. Cũng có những cái công việc hay tuyển như là retail supervisor, và đặc biệt là những cái lĩnh vực về bên thợ, ví dụ như thợ hàn, kính thưa các loại thợ đó, thợ hàn, thợ ống nước, thợ sơn, đầu bếp, quản lý nhà hàng. Đó là những cái việc mà nhu cầu nhiều, bởi vì bên này cho dù là covid hay không covid thì cái thói quen của người ta là ít nấu ăn, rất là ít nấu ăn, và họ hay book order ở nhà hàng, có thể thức ăn nhanh. Cho dù những người mình biết là thu nhập của họ cũng là thu nhập tối thiểu thôi, nhưng mà họ vẫn có thói quen là mua đồ ăn nhanh nhiều hơn là nấu. Ngành IT có, Canada là một cái nước mà IT rất là phát triển, thì thỉnh thoảng mình vẫn thấy người ta tuyển web design rồi một số cái programmer nói chung vẫn có ha. Có một cái stream đặc biệt luôn, nó gọi là Global Talent Stream dành cho cái ngành IT luôn. Số anh chị có hỏi là nếu mà đã từng rớt visa du lịch hay là du học thì có ảnh hưởng gì không. Đó, thì cái câu trả lời của mình là cái rớt visa du học hay là du lịch ấy thì nó không ảnh hưởng nha, không ảnh hưởng. Lý do tại sao mình phải hiểu là tại sao á mà người ta lại rớt visa du học hay là du lịch. Thì có một cái lý do rất là quan trọng, đó là ông lãnh sự ấy, ông nghĩ rằng là tôi rất bạn xin visa du lịch và du học, nhưng mà mục đích của bạn á, tôi không tin là bạn đi du lịch hoặc là bạn đi du học. Đó, mà tôi nghĩ rằng bạn sẽ qua đây để đi làm một cái việc gì đó. Nếu như cái người này xin qua visa đi lao động thì có nghĩa là họ đã nói rõ là tôi xin để đi lao động, tôi không giấu giếm gì hết, và đây là tôi đã có chủ để nhận rồi, tôi sẽ đi một cách rất là đường hoàng chính. Cho nên là bản thân công ty của mình đã có một cái chị mà đã từng rớt visa tới 4 lần du lịch Mỹ, và chị vẫn đậu. Và cũng có những người rớt visa du lịch hoặc là du học của Canada thì họ vẫn đậu bình thường. Cái câu hỏi tiếp theo nữa là quyền lợi của người lao động. Thì cái quyền lợi của người lao động tất nhiên là gì, là họ sẽ được có thu nhập ha. Có thu nhập thì thu nhập như thế nào? Thế thì cái mức thu nhập ở bên này theo quy định thì một cái chủ lao động sẽ không được phép trả dưới cái thu nhập minimum của bang. Cái thu nhập minimum, thu nhập tối thiểu của bang này nó sẽ khác nhau theo từng bang. Đó, ví dụ như là ở BC, ví dụ như là cái khu vực mà có cái thành phố Vancouver đấy, mọi cái thu nhập tối thiểu nó khoảng là 14 đồng 6. Một số các anh chị có hỏi là cũng có một số người thì họ nói sẽ làm cho các anh chị cái visa để đi làm, đi xuất khẩu lao động, nhưng mà là đi 6 tháng về. Đó, thì mình khá là sure đó là cái chương trình mà mọi người đi làm chui thôi. Khi qua bên này rồi ha, mà cái công việc nó không còn nữa vì một lý do nào đó, tại vì đây là một cái tuyển dụng, cho nên là nó cũng như mọi nơi trên thế giới này thôi, nó có thể một cái sự cố nào đó và công việc không còn nữa, hay cái gì đó, hay là bạn làm việc không tốt và bạn vẫn có thể bị sa thải. Vậy thì trong trường hợp đó thì bạn từ đó cho đến lúc mà bạn hết cái visa của bạn, bạn có quyền tìm một cái chủ khác, cũng có cái LMIA, bạn chuyển đổi qua cái chủ đó thì được. Cũng có một số anh chị hỏi thế này visa cách đây 1 tháng rồi, nhưng mà bây giờ có một số cái vấn đề nên em chuẩn bị em mới bay, đúng không? Vậy thì em có bị giảm mất cái thời gian hay không? Và cái visa thì được bao nhiêu lâu? Thì cái visa được bao nhiêu lâu á, nó sẽ là dựa trên cái LMIA. Thế thì đa phần á là họ sẽ cấp 1 năm, đa phần nha, nhưng mà thỉnh thoảng cũng có những cái chỗ mà họ sẽ cấp 2 năm. Lý do tại sao họ chỉ cấp 1 năm là bởi vì mình có nói ở trên á, là người ta sẽ phải bảo vệ lao động tại Canada trước, cho nên họ không cấp dài, cấp 1 năm xong chủ phải cố gắng mà tìm người ở Canada trước đi, thì không được thì mới phải tuyển người nước ngoài. Đó. Rồi ngoài ra này, điều kiện là thứ nhất là bạn phải thỏa mãn cái điều kiện trên cái LMIA này, cái thứ hai là bạn cần phải có lý lịch tư pháp trong sạch này, sức khỏe thì tốt, tức là bạn không có bệnh truyền nhiễm như là HIV hay là viêm gan B. Viêm gan B thì ở một cái mức độ nào đó mà bên y khoa họ coi như là không sao thì là ok, hoặc tương tự là viêm phổi. Covid có được nhập cảnh hay không, cái này cũng nhiều người lo, là nghe bảo là biên giới đóng mà tại sao lại đang tuyển dụng lao động, thế làm sao mà bay, đúng không ạ? Thế thì với work permit, tức là họ xét vô những cái diện này, lý do mà tôi không tuyển được ở Canada tôi mới phải tuyển ở nước ngoài, mà nếu không cho tôi qua làm việc thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái sản phẩm, đặc biệt là về nông sản, đó là những cái rất là thiết yếu. Covid hay không Covid thì vẫn phải ăn, đúng không? Thậm chí ở nhà có khi ăn nhiều hơn. Đó, cho nên là và không chỉ là những cái người lao động làm farm, tất cả những người lao động có visa thì đã đều được nhập cảnh. Thì nếu như con của bạn đang ở Canada thì con của bạn sẽ được tự động nha, là sẽ được học miễn phí ở trong các cái hệ thống trường công lập của Canada từ lớp 1 đến lớp 12, tức là khi bé dưới 18 tuổi. Thế thì cái vấn đề là mình nói là có chắc chắn được hay không, thì vấn đề là không chắc chắn. Không chắc chắn ở chỗ nào là vấn đề là con của bạn phải qua Canada thì mới vô học được, chứ không phải là tự động bé sẽ được đi theo bạn. Đó là bé phải có cái visa du lịch sẵn, hoặc là bé đang ở trong Canada rồi, bé đang đi học, thì khi bạn đi làm bé sẽ được, thì khi bạn có visa lao động bạn sẽ đưa cái work permit của bạn đến trường, đến sở giáo dục, và lúc đó thì con bạn sẽ được học miễn phí. 2 cách để lấy được cái visa này. Một là nếu bạn là outside Canada, bạn là ngoài Canada, thì bạn sẽ nộp hồ sơ. Nếu bạn đang ở trong Canada với một cái diện nào đó, ví dụ bạn đang có visa du lịch đó, thì bạn có thể ra cửa khẩu để phỏng vấn và có kết quả ngay tại đó. Và cái tin vui là với cái tỷ lệ visa khi bạn đã ở trong Canada rồi thì nó rất là cao.
Có một cái nữa mọi người cũng hay lo lắng đó là cái vấn đề về bảo hiểm y tế. Thế thì khi mà chủ lao động trả lương cho bạn thì họ đã phải trích lại những cái khoản đóng cho nhà nước, bao gồm cái chuyện bảo hiểm y tế đó nha. Vậy thì trong khoảng 2 tháng đầu, 2 hoặc 3 tháng đầu thì bạn sẽ cần mua một cái bảo hiểm tư nhân, bạn sẽ tự mua cái bảo hiểm đó ha. Cơ hội định cư hay không thì câu trả lời ở đây là có cơ hội, nhưng mà có chắc chắn không thì là không chắc chắn nha. Chính phủ Canada mới tạo ra một cái chương trình gọi là Agri-Food Pilot. Thì Canada có rất nhiều những cái pilot, có rất nhiều những cái thử nghiệm như vậy. Họ chạy chương trình và xem những cái hiệu ứng của chương trình như thế nào. Thì với cái điều kiện là bạn cần có 1 năm kinh nghiệm và bạn cần có Anh văn COB4, tức là IELTS tương đương với IELTS 4. IELTS 4 tức là ở đây là nghe các bạn phải được 4.5, đọc thì 3.5, nói viết thì 4. Đó. Và bạn phải có một cái job offer của chủ lao động, tức là chủ cũng phải hỗ trợ bạn để có một cái job offer đó, nhưng mà nó cũng có quota. Ngoài ra thì một số tỉnh bang như là Ontario hay là Saskatchewan thì họ cũng có những cái chương trình dành riêng cho lao động làm nông nghiệp. Có những cái vấn đề gì mà cần phải lo lắng hay không? Với một cái mức lương, mình nghĩ là lao động phổ thông mức lương cao như vậy đúng không? Thì chắc chắn là với mỗi giờ, mỗi phút làm việc thì chủ họ sẽ đôi khi rất là khó khăn với mình. Có thể phải làm một công việc lặp đi lặp lại, đôi khi nó cũng hơi stress, mệt mỏi thì chủ có thể thấy là mình không đạt được cái năng suất yêu cầu, đúng không ạ? Thì họ có thể là cho mình nghỉ việc. Cái vấn đề thứ hai là vấn đề gia đình mình có sẵn sàng. Lúc đi thì hào hứng, nhưng mà sau một thời gian thì vợ nhớ chồng hay là bố mẹ nhớ con cái thì mình nên sắp xếp cái việc là gia đình mình có visa du lịch để con mình có thể học miễn phí, cũng như là vợ chồng có thể gặp nhau khi muốn, hoặc là cả hai vợ chồng có thể tham gia cái chương trình. Và giống như cái gia đình hoàn hảo nhất, mà cái trường hợp hoàn hảo nhất mà mình có đó là cái chương trình cả nhà có visa, rất là tuyệt vời. Hai vợ chồng cùng nhau đi làm và con thì được học miễn phí và gia đình gặp nhau đó.